Chào vị hôn phu, tôi là Hoắc Tiêu, chồng của đồng chí Lăng Vãn. Ôn Kiến Hoa cũng đưa tay ra theo bản năng. Khoảnh khắc bắt tay, anh ta nghi ngờ xương tay mình sắp bị bóp nát đến nơi rồi. Lăng Vãn mà anh nói. Lăng Vãn đứng một bên, giơ tay chạy tới. Là tôi đây, anh ta muốn đào một cái hố để tự chôn mình. Ngay lúc này, các bà cô xông tới định bắt Lăng Vãn, còn mắng, cô còn dám năng nhăng à? Hết chồng lại đến hôn phu, nói cho rõ ràng đi. Mấy ông bà già lập tức khựng lại, nhìn chàng trai chính khí ngời ngời. Cậu thanh niên này sao? Lại chẳng biết kính lão gì cả, ra tay với người già nặng thế hả? Hoắc Tiêu mạnh bạo vậy sao? Nếu là tôi trước khi xuyên không, chắc chắn bị quay lại đăng lên mạng, chờ bị bạo lực mạng, rồi bị tống tiền đến phá sản mất. Tấn công sĩ quan quân đội đương nhiệm. Ai là trưởng đồn? Hãy liên hệ với ban vũ trang về chuyện này, để họ đến xử lý đi. Wow, khoảnh khắc này, Lăng Vãn bị Hoắc Tiêu làm cho mê mẩn rồi. Không phải chứ, đồng chí này, phải nói lý lẽ chứ. Chúng tôi là... Đạo lý thì để lát nữa nói với người của tổ chuyên án ban vũ trang đi. Họ đang cân nhắc xem có nên nằm vật ra đất hay lên quân nhân đánh người không. Lăng Vãn lập tức nhắc nhở, chồng tôi là không quân. Các người muốn chống đối đến cùng à? Định bẻ gãy đôi cánh đang bay trên trời sao? Đúng là không thể dây vào nổi. Thấy mấy người già đã im lặng, ánh mắt Lăng Vãn dừng lại trên người ông Kiến Hoa. Đồng chí này, tôi không quen anh đâu, không được nhận vợ vị hôn thê đâu. Ôn Kiến Hoa đưa thẻ công tác cho cô, giọng điệu đầy tiếc nuối. Rõ ràng anh ta vừa nhìn đã nhận ra cô ngay. Vãn Vãn là anh đây. Anh là anh Kiến Hoa đây. Anh Kiến Hoa, có bao nhiêu người tên Kiến Hoa? Anh là Kiến Hoa nào? Bố anh là Ôn Trường Trinh ở binh đoàn. Hồi nhỏ anh theo bố mẹ về thăm quê, chúng ta vẫn thường chơi với nhau. Sau đó chú Lăng và bố anh đã định hôn ước từ bé cho chúng ta. 2 tháng trước anh nhận được thư của bác dâu em, bảo anh mau về kết hôn với em. Xem ra bác cái cả và mọi người không hề biết tình hình của em, vì lo lắng quá nên mới rối bời thôi. Vãn Vãn, anh Kiến Hoa về muộn rồi. Anh ấy khẽ thở dài, ánh mắt chứa nụ cười rất dịu dàng đặt lên người Lăng Vãn. Nhưng mà chúc mừng Vãn Vãn đã kết hôn rồi. Em rể tuy trông không ôn hòa bằng anh Kiến Hoa, có hơi lạnh lùng một chút, nhưng em đừng để bụng nhé. Chắc là do đặc thù nghề nghiệp của anh ta thôi. Em vốn dĩ là người thích náo nhiệt mà. Sau này nếu thấy buồn chán thì cứ viết thư cho anh Kiến Hoa. Hệ thống không nhịn được mà hiện ra. Mùi trà xanh nồng nặc quá đi mất. 3 cái não tình yêu này khiến bộ nhớ của nó có thêm rất nhiều kiến thức kỳ quái. Có thể nói khả năng nhìn thấu trà xanh của nó giờ đỉnh của chóp. Trà xanh sao? Tôi thấy cũng bình thường mà. Hoắc Tiêu vốn dĩ đã lạnh lùng như vậy rồi. Nếu anh ấy đột nhiên đóng vai anh trai tâm lý với tôi, thì tôi còn phải tự nghi ngờ bản thân có phải sắp bay màu đến nơi rồi không. Hệ thống chẳng buồn tiếp chuyện với kẻ vô tư như Lăng Vãn. Đến một cái hệ thống như nó còn nhìn ra mùi thuốc súng nồng nặc giữa Hoắc Tiêu và Ôn Kiến Hoa. Hệ thống không định nhắc nhở ký chủ não sự nghiệp của mình nữa. Mong là cô đừng tiến hóa thành não tình yêu đấy nhé. Hoắc Tiêu thản nhiên liếc nhìn Ôn Kiến Hoa một cái, rồi rũ mắt xuống hỏi Lăng Vãn một câu. Giờ em đã nhận ra anh ta chưa? Đẳng cấp này cao hơn hẳn. Ý nói là, vợ tôi còn không nhận ra anh, chứng tỏ trong lòng cô ấy vốn dĩ không có anh. Rõ ràng là đang âm thầm đâm vào tim Ôn Kiến Hoa mà. Hệ thống khoanh tay xem kịch, khiến những ngày qua bị Lăng Vãn làm cho tức đến nghẹn lòng đều tan biến hết. Những lời Ôn Kiến Hoa nói rõ ràng như vậy, Lăng Vãn dĩ nhiên là nhớ ra rồi. Cái nhà họ Lăng đáng chết kia, xác chết vùng dậy làm cái gì? Tự dưng gọi Ôn Kiến Hoa về để kết hôn với mình làm gì chứ? Tôi có kết hôn hay không thì liên quan gì đến nhà họ Lăng? Đúng là có chuyện đó, nhưng đó là lời bố tôi và chú Ôn nói lúc say rượu thôi, không tính đâu. Và lại bây giờ là thời đại mới rồi, không còn thịnh hành cái lối phong kiến cũ khi đó nữa. Trước mặt bao nhiêu người như thế này, cô phải làm rõ hoàn toàn, kiên quyết không để bất cứ ai có cơ hội bắt bẻ vấn đề tác phong của mình. Hiểu lầm, tất cả là hiểu lầm thôi. Hoắc đoàn trưởng, anh xem, chuyện này thực ra không nên làm to, sẽ ảnh hưởng đến Lăng Vãn, ảnh hưởng đến đồng chí cũng không được tốt cho lắm. Đồng chí Lăng Vãn còn làm việc ở đây. Ngẩng đầu không thấy cúi đầu thấy, Lăng Vãn lập tức bác bỏ. Tôi có thể theo quân mà. Mọi người vội vàng xin tha, nói hết lời hay để Hoắc Tiêu tha cho họ một lần. Xem nhà tôi nói thế nào đã. Em nói sao thì tính vậy nhé. Vậy em nói đây. Em ra điều kiện, họ làm được thì em không chấp nhận nữa. Được thôi. Điều kiện ban đầu không đổi, nhưng mỗi ngày số thư mỗi người tăng lên 50 kiện. Ngoài ra, thời gian tăng lên thành 30 ngày. Mỗi ngày phải tập trung giao thư tận tay tôi. Các người đều làm công tác quần chúng, mỗi người 50 lá thư mỗi ngày. Tôi thấy vẫn còn nhẹ nhàng chán. Còn mấy người vừa động tay động chân
Các người gấp đôi. Mỗi ngày 100 lá thư, trong thành không gom đủ. Thì về các thôn mà gom. Kiểu gì chẳng có cách. Đợi mọi người tản đi, Hoắc Tiêu hỏi Lăng Vãn. Đói chưa? Đói lâu rồi, mà sao anh tìm được đến đây? Anh vừa đi vệ sinh một lát mà vợ đã biến mất rồi. Tim anh phải lớn thế nào mới không đi tìm chứ? Em là vợ của anh mà. Đúng rồi. Với thân phận như thế này của anh, vợ mình bỗng dưng mất tích một cách kỳ lạ. Không khéo lại bị kẻ xấu bắt đi. Để uy hiếp anh, em biết rồi, sau này đi đâu em cũng sẽ báo anh một tiếng. Thật ra không phải lỗi của em, là tại mấy người đó thôi. Họ đến đường đột quá, anh biết mà, không trách em đâu. Đi thôi, đúng lúc anh cũng đói rồi. Em dễ chắc không ngại mời anh bữa cơm chứ? Không ngại. Đồng chí Ôn Kiến Hoa đó. Vãn Vãn trước đây toàn gọi tôi là anh Kiến Hoa. Thời gian thật là đáng ghét mà. Cô em nhỏ hồi bé hay chạy theo tôi, không nỡ để tôi đi. Giờ lại coi tôi như người lạ. Lăng Vãn sao chịu nổi cảnh này. Trong đầu, ký ức của nguyên chủ bắt đầu hiện về. Con trai của bạn thân bố, thanh mai trúc mã của nguyên chủ, anh Kiến Hoa. Có điều, anh Kiến Hoa, sao anh tìm được tới đây? Anh đi ngang qua tiệm cơm Quốc Doanh thì thấy em. Thấy giống em nhưng không dám nhận. Anh định làm xong việc mới đến tiệm ăn. Quốc Doanh tìm em, nghe người ta nói em bị mấy ông bà cụ ở Hồng Tú đưa đi. Anh sợ là em. Lại sợ không phải là em. May mà em không sao, anh Kiến Hoa. Anh nói cho em nghe chút đi, chuyện bác gái viết thư cho anh ấy. Hoắc Tiêu đi bên cạnh cô cứ liều lo mãi với Ôn Kiến Hoa. Ôn Kiến Hoa thỉnh thoảng liếc nhìn Hoắc Tiêu, thấy anh không cảm xúc, yên lặng lắng nghe họ nói chuyện. Trong lòng đánh giá thêm về Hoắc Tiêu là người điềm đạm, thâm sâu khó lường. Trong lòng Ôn Kiến Hoa không khỏi lo lắng thêm cho Lăng Vãn. Vãn Vãn, người viết thư cho anh là em và dì Hoàng. Bao nhiêu năm qua thư từ giữa chúng ta chưa từng gián đoạn. Đâu, lúc nãy anh nói như vậy là không muốn để họ có cớ gây chuyện thôi. Nhưng năm đó sau khi bố em gặp chuyện, mẹ em có viết mấy thư cho mọi người nhưng không thấy hồi âm. Sau đó, nhà em không viết thư cho mọi người nữa. Chuyện chú Lăng gặp chuyện, nhà anh thực sự không hề biết. Sau khi bố anh chuyển công tác, mẹ anh viết thư cho dì Hoàng thì nhận được thư hồi âm nói là chú Lăng đã đang suốt được nửa năm, cuộc sống của mọi người rất khó khăn. Mẹ anh mỗi tháng đều gửi cho em và dì Hoàng 10 đồng và 10 căn phiếu lương thực. Sau này theo lương của bố mẹ anh tăng lên, mỗi tháng từ 10 đồng đã tăng lên thành 35 đồng như hiện tại. Mỗi năm còn gửi quần áo và các thứ khác mấy lần. Sau đó nữa, nhà em cũng chuyển chỗ ở. Nói là dùng 2 căn nhà đổi lấy 1 căn. Lăng Vãn hiểu rồi, đám khốn khiếp ở nhà cũ đã mượn danh cô và Hoàng quê hương để lừa tiền nhà ông Kiến Hoa. Không hề. Bố em mất không lâu, em và mẹ đã bị bọn họ đuổi ra ngoài rồi. Lúc đó đang đúng đợt thiếu lương thực, nhà ông bà ngoại cũng khó khăn. Mẹ em sợ em đói đến hẹo nên đã tái giá. Nhà em vẫn luôn sống ở khu tập thể nhà máy cơ khí. Lăng Vãn tức đến nổ phổi. Chú Lăng đã đăng suốt 10 năm, nhà này đã lừa tiền suốt 10 năm. Ôn Kiến Hoa, ngay từ khi xác định được danh tính của Lâm Ngọc Cầm, đã biết cả gia đình họ đều bị lừa. Sau khi 3 người ngồi xuống, Lăng Vãn định mở miệng hỏi thêm chuyện gì đó. Bên ngoài đông người quá, lát về rồi hãy nói. Lăng Vãn ngoan ngoãn gật đầu. Ôn Kiến Hoa nhìn thấy, trong lòng xót xa vô cùng. Vãn Vãn hồi nhỏ con bé bá đạo biết bao. Những năm qua, chắc hẳn con bé đã phải chịu nhiều khổ cực rồi. Hoắc Tiêu quá khắt khe với nó, nếu không trước mặt anh ta. Sao con bé lại khép nép như chuột gặp mèo thế kia? Sự ngoan ngoãn này chắc chắn là do Vãn Vãn bị ép buộc nên mới phải gả cho Hoắc Tiêu. Không được như thế này, mình phải hỏi kỹ lại Lăng Vãn. Nếu con bé chỉ vì bị ép buộc mới gả cho Hoắc Tiêu, nếu Vãn Vãn chịu ly hôn thì quân hôn hay gì cũng mặc kệ. Dù khó thế nào mình cũng sẽ giúp con bé ly hôn.